bao năm mới có ngày hòa bình, dù hòa bình ấy cũng đã lấy đi bao máu xương dân mình. Trong đêm hoa đăng giao ngày vui chiến thắng có bao cái tên ở mãi nơi đây. Hết kháng chiến nếu con còn chưa về, mẹ ơi vui lên, mẹ có đứa con anh hùng.